Xin chào, là mình Nhi đi đây. Chào mừng quay trở lại với thế giới tarot cùng với mình. Như mọi lần, mình đã suy nghĩ về việc làm thế nào để các cậu có thể học tarot dễ dàng hơn và hứng thú hơn. Lần này, mình đã nghĩ ra một ý tưởng rất hay, đó là kết hợp việc học tarot cùng với các chuyến du lịch. Hôm nay, chúng ta hãy cùng bài tarot đi tìm hạnh phúc tại Pleiku nhé. Tại sao lại phải đi tìm hạnh phúc nhỉ? Vì có vẻ như mình và các cậu đã bỏ rơi nó ở đâu mất rồi. Mười gậy. Đó là những gì bộ bài nói với mình vào đầu tháng 7. Một gánh nặng, những căng thẳng và một sự áp bức. Mình tự hỏi có phải mình đang áp bức bản thân quá đà không? Có phải mình đang bắt bản thân phải làm việc quá nhiều, phải ôm đồm quá nhiều không? Thế là mình đã quyết định tạm gác tất cả mọi thứ để lên đường đi đến Pleiku vào ngày 12 tháng 7 cùng với một người bạn rất thân thiết. Chuyến đi được bài tarot dự báo trước là 4 gậy. Một khoảng thời gian ăn mừng vui vẻ, tận hưởng cuộc sống và nghỉ ngơi sau những nỗ lực mà mình đã đưa ra. Trong số học, số 4 tượng trưng cho sự ổn định và nền tảng vững chắc. Mình nghĩ là mình luôn có sự ổn định và luôn có nền tảng, nhưng mình đã không tìm được cách để thấy chúng và trân trọng chúng. Mình cứ chật vật mãi với những suy nghĩ rằng mình không tốt và mình không làm được gì cả. Thế nhưng với 4 gậy, bộ bài nói với mình rằng đây là thời điểm hoàn hảo để tận hưởng cùng gia đình, cùng bạn bè và để kỷ niệm khoảng thời gian tuyệt vời mà mình đã từng có với nhau. Và mình đã tận hưởng thật. Can you tell me where to start? I need someone to empty this heart. Any direction now would help. Let me give you a piece of advice, she said. Mình và chị bạn đã ở đây 2 đêm, vừa để khám phá thành phố, vừa để khám phá chính mình. Chúng mình đến Pleiku vào đợt mùa mưa, nhưng may mắn thế nào, mấy hôm đi chơi trời lại nắng đẹp, gió nhẹ hiu hiu. Pleiku lạ lắm nhá, khí hậu thì mát mẻ, con người thì thân thiện, và cảnh đẹp thì ngập tràn luôn á. Giống hệt như khung cảnh của lá 9 tiền vậy, một lá bài của thành công, phần thưởng và sự công nhận. Ở Pleiku có một vài điểm mà chúng mình sẽ khuyên cậu nhất định phải ghé qua. Đó là biển hồ Tứ Nưng, đôi mắt của Pleiku. Nơi đây đưa cậu vào một không gian thoáng đãng với những nốt nhạc của tự nhiên. I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose so fast, maybe we got too high. But I remember days I wonder we were always gonna last. Yeah, I do remember tears and the laughter. How could we fall so fast?
Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep, 'cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa. Một điểm nữa nhất định phải đến chính là chùa Minh Thành. Đối với mình, đây là một trong những ngôi chùa mình thích nhất, cũng là đẹp nhất nữa. Nó mang lại cho mình một cảm giác bình yên như là Queen of Wands vậy. Một lá bài nói về trực giác, sự trưởng thành và những niềm đam mê. Chùa thanh tịnh luôn là một nơi để nhìn vào trong tâm mình, để thấu hiểu những gì xảy ra bên dưới tâm trí có phần bộn bề. Trong bộ Joie de Vivre, hình ảnh nữ hoàng gậy đi cùng với sự nuôi dưỡng cho cây cối phát triển. Và mình nghĩ ngôi chùa này cũng giống như vậy, cung cấp một không gian ấm áp để nuôi dưỡng chúng mình lớn lên. Và khi cậu thấy mình đang buồn bã, mệt mỏi vì làm việc quá tải, hay khó chịu vì một lời nói hay hành động khiếm nhã, hãy thử chỉ nhìn ngắm nước thôi. Đó là những gì mình đọc được trong cuốn Bí mật của nước vào một ngày nhiều căng thẳng. Và mình đã đi tìm tới thác Phú Cường. Con đường đến thác hơi xa vì cách thành phố tận 40 km lận, nhưng đó hẳn là một chuyến đi rất là xứng đáng. Bà Tarot bảo mình rằng đây là The Well. The Well là lá bài đặc biệt trong bộ Ethereal Vision Tarot. Tác giả có viết rằng cái giếng chính là nơi sản sinh ra những ý tưởng, những cảm hứng và những sự thay đổi. Mọi thứ tuyệt vời được sinh ra từ một chiếc giếng bé nhỏ. Chính vì vậy, nó sẽ mang nghĩa là cơ hội, sự nuôi dưỡng và sáng tạo. Dòng chảy của nước có rất nhiều điều để truyền dạy chúng ta. Thực tế, sống là trôi chảy. Dường như nước trong cơ thể bạn có khát khao được tuôn chảy. Cũng như vậy, tâm hồn cũng cần được tuôn chảy. Và khi tâm hồn được phép tuôn chảy, bạn cảm thấy trút được một gánh nặng khỏi cơ thể, vì tâm hồn và cơ thể chính là hai mặt cùng tồn tại trong bạn. Và bên cạnh đó thì đừng quên thưởng thức những món ăn ngon ở Pleiku nhé. Là phở khô này, bây giờ là mình cho giá vào đó, bây giờ là xong xuôi nè. Mình thích ăn ớt nào, ăn xì dầu, ăn vừa miệng thì thôi, không vừa miệng thì cứ cho vô đó. bò cuốn lá lốt này, vân vân, rất là nhiều món luôn á.
Kết thúc chuyến đi, Tarot tặng mình lá The Magician và lá 7 tiền. Lá bài bảo mình rằng mình có tất cả mọi tiềm năng và mọi kế hoạch mà mình cần để biến những giấc mơ thành sự thật. Tuy nhiên, hãy bình tĩnh và cứ bình tĩnh thôi. 7 tiền nói rằng hãy nghỉ ngơi sau một ngày dài làm việc cực nhọc trong một mùa thu hoạch của mình. Mình đã làm việc mệt mỏi rất là lâu và công sức của mình đã được đền đáp đấy chứ. Thế nên đừng lo lắng gì cả, không điều gì tốt đẹp lại đến một cách dễ dàng. Cứ bình tĩnh mà đi mà trải nghiệm thôi. Chuyến hành trình tìm hạnh phúc này chỉ đơn giản là đưa cho mình biết điều mình đang có: sự sáng tạo, tình yêu thương, sự tập trung và rất nhiều sự ủng hộ. Hãy cứ tin điều mình đang làm và hãy cứ đi, cứ hạnh phúc. Đó là những gì mình học được từ Pleiku. Đó là những gì mình biết được về mình. Còn cậu thì sao? Cậu đã thử đi tìm hạnh phúc ở đâu chưa? Cảm ơn vì đã ở đây hôm nay nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.